Bé trai nha, bé trai pom, lông rất là dày luôn á nè, mặt gấu nha. Bé trai trắng tinh, pom gấu, tai dựng rồi mà lông dày cực kỳ dày luôn, che hết tai luôn rồi nè, tai nó dựng rồi đó. Chân rất là to luôn nha, mõm tiệt nè, mõm rất là rộng và ngắn nha, ngắn hơn một bạn ngón tay nha. Đầu rất là tròn, mắt to tròn, lông dày lắm nha, đó, lông dày che tai luôn nè, chân to luôn nha, lông nè, mập ú à, mập ú lông không nha, bé trai trắng tinh nè, rất là xinh.